Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Không chỉ Đà Lạt, khắp Việt Nam chúng ta còn xuất hiện vô vàn những địa điểm nổi tiếng được gắn mác tuyệt tình cốt, nhưng 5 tọa độ dưới đây mới chính là đỉnh cao sống ảo. Đối với hội nghiện du lịch chắc chắn đã ít nhất một lần nghe qua cái tên tuyệt tình cốt. Đây thực chất là một địa danh có vẻ đẹp hút hồn trong tiểu thuyết kiếm hiệp Thần Điêu Đại Hiệp của nhà văn Kim Dung. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tại Việt Nam, cụm từ này được cư dân mạng dùng để gọi những hồ, bể tuyệt đẹp với mặt nước xanh trong, phong cảnh sơn thủy hữu tình. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Ngỡ chỉ có trong phim kiếm hiệp, thế nhưng ngay ở Việt Nam chúng ta cũng có tới 5 hồ nước đẹp như trong tranh vẽ, luôn thu hút đông đảo du khách tìm đến check-in. Sống ảo. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cùng khám phá thử nhé. 1. Tuyệt tình cốt Đà Lạt, Lâm Đồng. Dù từng dính phải nhiều vụ lùm xùm không đáng có đến cả việc đóng rồi mở cửa liên tục gây hoang mang dân tình, vẫn không thể phủ nhận rằng tuyệt tình cốt Đà Lạt vẫn là một trong những tọa độ hot nhất trên bản đồ du lịch Đà Lạt và cả nước. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Nơi đây thực chất là một mỏ đá hoa cương bị bỏ hoang nằm ở thôn Suối Cạn, xã Lát, huyện Lạc Dương, tỉnh Lâm Đồng. Sau thời gian không khai thác, mưa và các mạch nước ngầm đã tạo nên một hồ nước có màu xanh ngọc bích trông cực kỳ ảo diệu với nhiều vách đá cao sừng sững xung quanh. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. IMI để đến được tuyệt tình cốt. Xuất phát từ chợ Đà Lạt, bạn chạy xe khoảng 22 km để đến cổng làng Cù Lần. Đi lên thêm 400 m sẽ thấy một dốc đá lên núi phía bên tay trái. Rẽ vào đây và tiếp tục đi khoảng 4 km đường lên núi là sẽ đến được tuyệt tình cốt. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tuy nhiên, con đường này được review là siêu khó đi, đặc biệt vào giai đoạn mùa mưa sắp tới. Mọi người càng phải thận trọng vì độ nguy hiểm nếu muốn tự lái xe máy. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Trang 2. Động Am Tiên, Ninh Bình, được mệnh danh là một trong những tuyệt tình cốt xuất hiện đầu tiên tại Việt Nam. Động Am Tiên nằm trong quần thể di tích cố đô Hoa Lư, thuộc xã Trường Yên, huyện Hoa Lư, tỉnh Ninh Bình. Đường đi đến Am Tiên khá hiểm trở và khó khăn bởi phần lớn động được bao bọc bởi những dãy núi cao dựng đứng, là một thung lũng ngập nước nằm giữa lưng chừng núi. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Để vào được bên trong, sau khi qua cổng các bạn phải đi xuống một lối đi phía bên tay trái và tiếp tục leo qua 205 bậc đá. Mi nhanh hát tele hát trúc cùng với hang múa, Tràng An hay chùa Bái Đính. Động Am Tiên là một trong những nơi du khách nhất định không thể bỏ lỡ khi đến với Ninh Bình. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Vì động có hình giống như miệng con rồng nên còn được gọi là hang rồng. Tuyệt tình cốt này được bao quanh bởi 4 bề là núi, như tách biệt hẳn với thế giới bên ngoài. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Phong cảnh vừa hùng vĩ, nên thơ, vừa ám một màu u buồn, huyền bí của thời gian. Đặc biệt mặt nước ở Động Am Tiên rất trong xanh, các bạn thế nào cũng sẽ choáng ngợp vì có thể nhìn thấy tận đáy rong rêu ở động luôn đấy. 2D. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Omelette Torre 3. Suối Cát Bó, Cao Bằng. Suối Cát Bó chắc hẳn là một tọa độ còn khá mới mẻ đối với du khách. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Thế nhưng nói về độ đẹp thì nó không hề kém cạnh bất cứ tuyệt tình cốt nào đâu nhé. Nơi đây tọa lạc trong khu di tích Cát Bó, xã Trường Hà, huyện Hà Quảng, cách trung tâm thành phố Cao Bằng 52 km về phía bắc và cũng là điểm đầu, km 0, của đường Hồ Chí Minh. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel.
Để tới đây thì các bạn đi theo tỉnh lộ 203 để tới xã Trường Hà rồi hỏi thêm người dân là ra ngay. Bên trang 1809 của ông Dinh 97 những tưởng núi rừng Việt Bắc chỉ đẹp trong thơ ca, nhưng khi đã đặt chân đến đây rồi các bạn sẽ phải choáng ngợp hơn nữa vì phong cảnh đốn tinh từ trong thơ ra tới ngoài đời thực. Thậm chí, có người còn ví von suối Bắc Bó tựa như Tiểu Cửu Trại Câu phiên bản Việt với là nước xanh trong, cây cối hoang sơ cộng với không khí trong lành, yên tĩnh tựa như chốn thần tiên. Xin Piêu Lăng Khanh. LP Phan Minh 934 Hồ núi đá vôi Trại Sơn, Hải Phòng. Điểm chụp ảnh hút khách này là một hồ nước xanh rộng khoảng 20 ha, sâu 30 đến 40 m nằm ở dãy núi đá vôi Trại Sơn, xã An Sơn, huyện Thủy Nguyên, thành phố. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Hải Phòng được mệnh danh là tuyệt tình cốt phiên bản Hải Phòng, hồ còn được gọi bằng nhiều cái tên siêu ách khác như Máng Đá, Thạch Lệ, Cửu Trại Câu Việt Nam. Sunshine 1297 người dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Được biết, hồ này được hình thành sau quá trình khai thác đá lâu năm. Do ảnh hưởng của núi đá vôi xung quanh và chất tạo thuốc nổ nên nước tại đây lúc nào cũng xanh biếc. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Bên cạnh đó, màu nước ở hồ còn thay đổi sắc độ đậm nhạt theo mây trời. Tuy nhiên, các bạn lưu ý không nên tiếp xúc với nước ở hồ vì nó chứa rất nhiều chất hóa học độc hại, cũng như nên chuẩn bị kỹ áo khoác che chắn vì đường đến hồ khá xa, ô nhiễm và dày đặc bụi bẩn. Minh Hồ Ông Lê 99 Hang Bom Con E 5 Hồ Tà Phạ, An Giang. Hồ Tà Phạ được mệnh danh là tuyệt tình cốt độc nhất vô nhị ở miền Tây Nam Bộ. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Nơi này nằm ở xã Núi Tô, huyện Chi Tôn, tỉnh An Giang và trong khu vực đồi Tà Phạ. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Từ chợ Chi Tôn, các bạn đi theo hết đường Nguyễn Trãi hướng vào khu du lịch đồi tức DOP là đến chùa Tà Phạ. Sau đó có thể hỏi thêm người dân đường qua hồ bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Loan Con E cũng không thua kém những tuyệt tình cốt khác. Hồ Tà Phạ nổi tiếng với mặt nước trong xanh, tĩnh lặng có thể nhìn xuống tận đáy. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Đặc biệt, màu sắc của hồ như biến đổi một cách lạ kỳ. Chỗ thì xanh thẫm màu ngọc bích, chỗ lại màu rêu, màu vàng, màu cam sẫm, trông cực kỳ bắt mắt. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Xung quanh hồ được bao bọc bởi những vách núi đá cao. Tất cả cảnh vật đổ bóng xuống mặt nước tạo nên quang cảnh hùng vĩ, nên thơ đến là cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Mi Co Lan Trinh Si Loan Con E Nho Nho Ngu 226.